Người phát minh ra tấm lợp amiang thật sự là một kẻ đáng sợ. Những tấm ngói màu xám thường thấy trên mái nhà cũ ở nông thôn thực chất lại là chất gây ung thư nhóm 1 được quốc tế công nhận. Loại vật liệu tưởng chừng bình thường này đang âm thầm đe dọa sinh mạng của vô số người. Khi bạn nhìn thấy những tấm ngói dưới mái hiên bị nứt, vỡ hoặc phong hóa, có lẽ bạn sẽ không nghĩ rằng những sợi amiang mảnh hơn sợi tóc 5.000 lần đang như vô số lưỡi dao vô hình, sẵn sàng đâm vào phổi bạn bất cứ lúc nào. Mối nguy hiểm khủng khiếp của tấm lợp amiang nằm ở thành phần lõi, các sợi amiang. Những sợi này có đường kính chỉ 0,1 micromet, mảnh hơn cả tơ nhện nhưng lại cứng như kim thép. Một khi tấm ngói bị vỡ hoặc phong hóa, chúng sẽ biến thành bụi li ti không thể nhìn thấy bằng mắt thường, lơ lửng trong không khí. Hãy tưởng tượng, khi bạn tháo dỡ một ngôi nhà cũ, mỗi mét vuông tấm lợp amiang có thể giải phóng tới 300 triệu sợi chết người như vậy. Chúng sẽ theo đường hô hấp xâm nhập vào phế nang, mài mòn mô phổi như giấy nhám. Điều đáng sợ hơn là cơ thể con người hoàn toàn không thể phân giải chúng, khiến các sợi này có thể tồn tại âm thầm trong phổi suốt 30 năm, cho đến khi biến lá phổi thành một mớ xơ vụn. Hiện nay, trên thế giới vẫn có hơn 500.000 người mỗi năm chết vì các loại ung thư liên quan đến amiang. Người mắc bệnh thường dần dần bị khó thở, ho liên tục và cuối cùng tử vong do suy hô hấp. Nhưng điều đáng buồn là, thảm kịch này không hề xa lạ, ở nông thôn nước ta, nhiều chuồng trại, nhà kho, thậm chí mái nhà dân vẫn còn phủ đầy tấm lợp amiang. Nguy hiểm nhất là nhiều người hoàn toàn không biết tác hại của amiang. Người lớn tuổi thường nghĩ sờ vào thì có sao đâu, mà không biết rằng chỉ cần chạm tay trần vào tấm lợp bị hỏng, các sợi li ti có thể đâm vào da, gây đau rát kéo dài. Hiện có 67 quốc gia đã hoàn toàn cấm sử dụng amiang, nhưng ở một số công trường phá rỡ trong nước, vẫn thấy cảnh công nhân dùng tay trần cắt tấm lợp amiang. Làn bụi xám bay mờ mịt ấy không phải bụi thông thường, mà là hàng tỷ sợi gây ung thư đang tìm cơ hội xâm nhập vào cơ thể. Có trường hợp một công nhân xây dựng mang bộ quần áo dính bụi amiang suốt 10 năm về nhà, khi vợ anh rũ quần áo để giặt, những sợi bụi rơi ra đã khiến cô bị ung thư, một nguy cơ lây nhiễm gián tiếp âm thầm và chết người hơn nhiều người tưởng. Nếu gần nhà bạn có công trình cải tạo hoặc phá rỡ cũ và bạn thấy bụi xám bay trong không khí, hãy lập tức rời xa khu vực đó. Và đừng quên nói cho cha mẹ, người thân biết mối nguy hiểm chết người của tấm lợp amiang trước khi quá muộn. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.